đêm giao thừa. Đêm giao thừa. Mình làm gì? Anh và anh em mình. Anh em mình làm gì? Cùng gì? Bằng cùng đốt pháo. Cùng đốt pháo để đón giao thừa. Để đón giao thừa. Xuân gì? Năm Nhâm Dần 2022. Đúng rồi, Năm Nhâm Dần 2022. Mình chúc mọi người một năm mới an lành. Rồi tí nữa mình sẽ chúc tiếp. Bây giờ mình đốt đã. Rồi, lần đầu tiên mình được cầm đốt. Rồi, bố mình sẽ giúp mình và mẹ mình sẽ giúp em mình. Chị vợ, đây chú yêu. Với công tử. Chị vợ, đây chú yêu. Happy New Year. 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 No. Rồi, trước khi đốt cây mới, các con cùng nói là Mừng Xuân Nhâm Dần. Tết an tài lộc. Tới tất cả mọi người. Rồi bây giờ các con tự đốt đi nào. Con lấy tiếp nữa hay là này nữa. Nào, tiếp tục. Happy New Year. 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 Cây của mình lỗ rồi. Hết rồi, hết rồi. Tiếp nữa cái gì nữa? Hết rồi. Vui, con ít nữa. Rồi, từ từ đợi tí cái chỗ này hết rồi con. Chỗ này hết rồi, chỗ này để một lần nữa. Một lần nữa. Một lần nữa. Còn hít không? Con ít à. Đây. Nào bây giờ để đốt lại cái để đốt tiếp người này, chị nói lại từ đầu. Bố đâu chị nói lại từ đầu kìa. Vừa rồi rồi. Ok, không sao, cứ tiếp tục đi. Con ít. Chị bảo là mình chúc mọi người năm mới mạnh khỏe, vui vẻ, nhiều lộc, nhiều tài. Bây giờ mình đốt tiếp đã. Bây giờ mình